Ngon thích nhỉ. Đây, bữa cơm tối của hai vợ chồng mình. À, cái này là kẹp vào luôn. Cơm tối nay của bọn mình có bí đỏ xào, thịt luộc, canh thịt luộc và có cà với cả tôm. Tối ngày hôm nay thì nhà mình sẽ ăn cơm tấm. Cái mì này cũng rất là ngon đấy mọi người. Mì cá hồi sốt kem tiêu đỏ nhé. Mọi người có thể ăn cái tiêu đỏ này, nó rất là thơm. Ngon đấy, siêu ngon luôn đấy. Cái cá tầm này cũng ngon nhỉ. Đây là mâm cơm cỗ cúng nhưng mà mình vẫn làm một món mặn để cho Cam ăn. Nàng nhỏ xong từ 11 rưỡi sáng nhưng mà nàng nhỏ thích ở lại với bố mẹ. Siêu ngon luôn đấy. Thêm ít nước mắm mà thì ôi trời ơi luôn. Bây giờ thì vợ chồng mình đang đi mua mấy thứ ở trong siêu thị Ân Nam. Ngoài những cái bữa cơm hàng ngày thì bọn mình cũng hay mua những cái loại quả mọng. Bọn mình thích Việt Quất nhất để mà ăn sáng hay là ăn với cả bánh mì hay là làm cái yến mạch qua đêm ấy mọi người. Kiểu gì con Cam nó cũng sẽ bảo là bố mẹ lại ăn con cho mà xem. Cái này rất là ngon nếu như mọi người bếp với cả bánh mì xong rồi ăn với cá hồi hoặc là ăn với cả dưa chuột rất là ngon. Không có ý định mua những cái này đâu, nhưng mà đến nơi thì nhìn cái thực phẩm nó ngon quá, nó tươi, nó đẹp quá cho nên là lại mua. Ba chỉ cái thứ ấy, họ xếp trông cũng rất là ngon. Cái vân thịt này, mọi người trông nhìn đã nhỉ. Cam đi học vẽ xong thì bọn mình đi ăn mì gà cá ở ngay đó luôn. Đây là món mà Cam rất thích. Của Cam thì sẽ là mì nước, mì gà này. Đây là chén cá. Cá này thì là cá quả mọi người, cá lóc ấy. Của mẹ Loan là giống như thế nhưng chỉ có một bát mì thôi. Còn mình thì sẽ ăn mì khô. Đây mì khô trộn cả nước tương, có đùi gà này, có cá. Và hôm nay là cuối tuần. Con ăn quẩy à? Mẹ đang mà ăn món này không thể thiếu bánh patiso được. Ăn bánh này thì ăn món này thì không thể thiếu bánh patiso được, chấm với cả cái nước dùng rất là ngon. Ngon không con? Một tuần thì Cam phải ăn món này ít nhất một lần nhỉ. Hình như là tuần trước mình cũng vừa mới ăn xong. Ngon thích nhỉ. Cho ăn món này cả tuần nữa. Món ăn này thì bọn mình cũng đã chia sẻ ở trên vlog khá là nhiều lần rồi. Nếu mà bạn nào có cái khẩu vị hơi thiên ngọt thì mình nghĩ là sẽ thích món này đấy. Tại vì là cái nước dùng nó sẽ không mỡ, béo, nó thanh thôi, nó trong nhưng mà nó sẽ hơi thiên ngọt một chút. Ăn cùng sợi mì trứng dai dai và đặc biệt cá không bị tanh, cho nên là mọi người có thể thử món ăn này nha. Ăn xong cả gia đình mình đi mua một ít cá cảnh. Đợt này bọn mình có cải tạo lại cái hồ cá ở ngoài ban công, cho nên là để dành đến ngày hôm nay cuối tuần cho em Cam đi chọn cá. Đây vừa rồi bọn mình làm lại cái bể cá mới mọi người. Bọn mình làm hẳn cả một cái bể to, bể mới hoàn toàn luôn. Rồi hôm nay thì sau 4-5 ngày nước nó đã ổn định rồi thì bây giờ bọn mình mua một ít cá về để thả. Các bé nó chìm dần xuống không? Chim mặt quá. Đường này đẹp nhỉ. Nào, nhưng mà sẽ khá là khó đỗ xe để mà tìm chỗ đỗ xe. Ui, sao lại sang cái xe này đỗ đây luôn vậy? Trên đường Hà Tôn Quyền này thì có rất là nhiều tiệm sủi cảo, há cảo. Bọn mình cũng cứ vào đại thôi. Của tiệm nào mà đỗ được xe hơi thì bọn mình sẽ vào để mà ngồi. Mình hôm nay ăn thử hàng này là sủi cảo Gường Ký Mì Ra ở 157 Hà Tôn Quyền. Đây mọi người, có rất là nhiều món. Bọn mình gọi uống hồng trà tắc mọi người ạ. Đây, hồng trà sủi bọt. Ôi, lâu lắm mới uống cái kiểu này nhỉ. Rất hợp với một ngày trời nóng. Ở trên phố Hà Tôn Quyền thì có khá là nhiều những cái tiệm bán sủi cảo như thế này. Và mỗi tiệm thì sẽ cho ra những cái vị nó khác nhau nhé mọi người.
Bình thường thì khi mà ăn sủi cảo thì sẽ có những cái đồ chấm, ví dụ như là nước tương này, giấm đỏ này, tương ớt này, và đây là sa tế. Bình thường bọn mình hay pha là bọn mình sẽ pha một ít tương đen, một ít tương ớt, một ít sa tế vào, vắt chanh chua vào, ăn thì nó sẽ đỡ ngán hơn. Đây là cái phần mà sủi cảo nước, sủi cảo khô, và ở đây thì sẽ được tặng thêm một phần sườn xí quách nữa. Nói chung là mình thấy đồ ăn khá là chất lượng, và hai cái phần này của bọn mình thì nó sẽ rơi khoảng tầm 90.000 cho một phần. Trên cái sủi cảo này có cả tóp mỡ, rồi có cả tôm khô, thịt băm và rau cải ngọt. Đây, xin mời mọi người ăn. Ngon quá. Ở bên trong là nhân thịt lợn với cả có cái tôm thủy tinh ấy mọi người. Ăn nó giòn giòn sật sật. Thường có trong các cái viên hoành thánh hay là cái sủi cảo. Đây là phần xương sườn. Phần này thì bọn mình không có gọi nhưng mà được quán tặng thêm mọi người. Sườn này nhiều thịt đấy chứ nhỉ? Mình sẽ húp thử một miếng nước dùng. Mấy cái nước dùng này thì giống nhau thôi. Nước dùng ngọt thanh, thơm mùi tôm nhá. Với cả anh nghe rất là rõ mùi củ cải trắng. Con phố này buổi tối siêu đông luôn đấy. Bọn mình đi ăn buổi trưa cho nên vắng hơn. Cường ký mì ra nha mọi người, rất là ngon nha. Là lần trước khi bọn mình ăn ở trong cái khu này ấy, thì nó có rất là nhiều những cái hàng sủi cảo, và bọn mình nhớ là bọn mình ăn nó là ở mạn dưới kia cơ. Nhưng mà hôm nay đến đây bọn mình thấy cái hàng này họ kiểu vẫy mình vào ấy, xong họ nói là sẽ có chỗ gửi xe, là hai đứa vào luôn. Ngẫu nhiên thôi nhưng mà bọn mình thấy rất là ngon, kiểu đậm đà, xong rồi cũng sạch sẽ nữa. Quá siêu sạch luôn đấy. Rất ngon. Thì bọn mình cũng không biết là có phải cái hàng này là cái hàng mà đã ngon nhất ở trong con phố này chưa. Bạn nào mà hay đi ăn sủi cảo ở Hà Tôn Quyền thì mọi người có thể thử comment cho bọn mình biết xem là cái hàng này đã phải là hàng chuẩn chưa nhá. Bây giờ thì hai vợ chồng mình đang đi siêu thị. Đó, bọn mình mua thức ăn cho đầu tuần và bọn mình mua chảo mới mọi người ạ. Đây, mọi người mua chảo mới. Thường với cái chảo của bọn mình ấy thì khoảng tầm 2 năm, hơn 2 năm thì bọn mình sẽ thay một lần. Nó cũng bị bung các cái lớp chống dính nữa, tại vì là bọn mình cũng có xài máy rửa bát ấy mọi người. Đó, hôm nay thì bọn mình sẽ đi siêu thị đầu tuần mà, thì bọn mình sẽ đi siêu thị vào một tuần thì thường bọn mình sẽ đi siêu thị một tuần 2 lần cho thức ăn cho cả tuần. Mẹ Loan đột nhiên thèm mì cay cho nên là bọn mình sẽ mua mì cay. Không ăn được sao? Mặc dù bọn mình chắc là cho một giọt ớt của mấy cái này mất ý. Màu hồng hay màu vàng ấy, lâu lắm rồi anh không ăn nữa cho nên anh cũng không nhớ. Mẹ Loan thì rất thích uống các loại kombucha. Kombucha này thì mình cũng bình thường thôi, không khoái lắm. Nhưng mà mẹ Loan thì lại rất thích uống những cái đồ mà kiểu hơi có ga một chút, ví dụ như là soda hay là kombucha các thứ như thế này. Ban nãy khi đi siêu thị thì mình có mua mỡ để mà về thắng mỡ nước. Bình thường thì nhà mình cũng có dầu ăn, nhưng mà dầu ăn thường thì bọn mình sẽ dùng để chiên thôi. Còn với mỡ nước thì bọn mình hay dùng để mà ví dụ như là xào rau hay là để rang cơm, rất là ngon. Cái mỡ này thì mình đã trần qua nước sôi rồi mọi người, và rửa vài lần rất là sạch rồi. Mọi người thắng mỡ thì mọi người thắng ở lửa vừa nhé. Ví dụ như ở đây thì nhà mình có 9 số thì mình đang để ở số 7 này. Xong rồi để cái mỡ nó tự lưu diêu, nó tự chiên, nó ra tóp. Cơm tối nay của nhà mình thì siêu đơn giản luôn. Ở đây thì có rau muống, một chút nữa thì mình sẽ luộc và thả thêm vài quả sấu nữa. Chua chua thanh thanh, ăn rất là ngon. Và món thứ hai là món nhộng tằm rang. Vậy thôi, rất là đơn giản. Hôm qua thì cũng chỉ còn một ít cơm nguội, cho nên là bọn mình cũng sẽ quay lò vi sóng lại để ăn luôn. Như vậy là xong bữa tối. Lúc đấy vợ chồng mình về muộn cho nên là em Cam sau khi mà về nhà học xong thì cũng lên trên ông bà rồi. Thì Cam có xin là tối nay ăn cơm ở trên ông bà. Ăn cơm xong thì Cam sẽ xuống dưới nhà ngủ. Nếu mà có hai vợ chồng mình ấy, ăn uống thì nó sẽ đơn giản hơn. Thật ra là không phải là tiết kiệm hay hà tiệm gì đâu ấy mọi người. Trưa sau khi mà ăn cái bữa sủi cảo, xong rồi bọn mình cũng ăn lặt vặt mấy thứ nữa thì cảm thấy nó cũng khá là no ấy. Đến cái tuổi 35, 36 rồi thì thật ra cái nhu cầu ăn uống của bọn mình nó cũng đơn giản hơn rất là nhiều. Và thường những cái ngày hè ấy mà có một cái bữa cơm có đôi khi là chỉ vài quả cà muối và một ít nước rau muống luộc thôi là bữa cơm nó cũng rất là ngon rồi. Và tối mà ăn như thế này ấy, xong rồi đi ngủ nó cũng sẽ rất là nhẹ bụng nữa, nó không bị kiểu bị khó chịu ậm ạch ấy. Thường thì với rau muống luộc ấy thì bọn mình sẽ cho muối. Đây là cái muối hồng ấy mọi người, hạt nó còn rất là to này. Mọi người mua cái xay muối này đi, mình mua ở trên Shopee thôi, rất là tiện. Đó,
Mọi người chỉ cần nghiêng nó xuống và cái muối nó sẽ tự xay và chảy ra và rơi ra, chứ mình lại không phải vặn hay là xoáy gì cả. Mọi người nhấc lên như thế này là nó sẽ dừng lại. Mình có một cái để xay muối và một cái để xay tiêu. Ở nhà mình thì luôn luôn có chữ sấu đông lạnh này, ăn cả năm. Khi nào mà nấu bún sườn này hay là nấu canh rau muống, thả vài quả sấu vào rất là ngon. Ăn gần hết rồi mọi người, sắp tới mùa hè ngoài Hà Nội rồi thì bọn mình lại gửi vài cân vào trong miền Nam. Và bọn mình cứ cấp đông, mà như vậy là ăn cả năm thôi. Ok, mình đã chiên mỡ xong. Mình không chiên nó quá là tóp ấy mọi người, để sau mà xào rau thì ăn nó vẫn có cái độ mềm, ngậy và béo. Bây giờ thì trong chảo này thì mình sẽ để lại một ít tóp mỡ này và một ít mỡ. Mình sẽ cho phần nhộng và phần hành khô này vào, rang thơm lên nhé. Thêm một chút nước mắm, một chút hạt nêm nữa là xong, rất là đơn giản. Chun ăn cơm tối không Chun? Chun rất thích ăn cơm, nhưng hôm nay không có món gì Chun ăn được rồi. Đây, bữa cơm tối của hai vợ chồng mình. Chắc là nhiều vlog khi mà bọn mình quay cơm nhà thì mọi người đều biết là bọn mình sẽ dùng sấu để mà nấu canh rồi đúng không? Đó, đây, quả sấu đấy mọi người, cái cùi sấu. Đó, chấm với cả nước mắm. Mọi người có ăn được nguyên một quả sấu như này không? Kiểu mình đang nói thôi mà mình cũng tưới hết cả nước miếng và cảm giác là kết hết cả răng lại ấy. Bởi vì nó siêu chua luôn mọi người. Nhưng mà bình thường ấy thì mình không ăn được mấy cái đồ chua đâu mọi người. Nhưng mà riêng sấu thì mình có thể ăn được, mà không nhăn mặt một chút nào. Sấu em mà nấu canh ngon lắm. Mình không biết là trong Nam thì mọi người sẽ nấu canh không, mọi người có cho sấu không nhỉ? Hình như là trong này mọi người hay bắp chanh với nhau. Cái nước chấm rau muống này bọn mình hay ăn theo kiểu là bọn mình cho nước chấm cho nước mắm với cả là trong chút tương ớt, vắt một ít chanh vào xong rồi khuấy lên ăn rất là ngon luôn, là chua chua. Chứ nó không phải là như mình chấm nước mắm bình thường thì nó sẽ hay bị đậm ấy. Còn chấm như thì cảm giác như là ăn cái món rau nó rất là mát. Nhục béo ơi là béo luôn, ngon nhỉ. Nhưng mà nó hợp với rau muống ấy. Hôm nay lúc nãy khi mà đi siêu thị ấy, thì mình nhìn thấy khay nhộng ngon quá mà lâu lắm rồi không ăn. Thì đầu tiên là mình định nấu canh khoai mỡ với cả thịt băm và cho lên cam nữa. Nhưng mà sau khi mà biết là cam lên trên ông bán cơm tối nay ấy, thì mẹ Loan bảo là tôi hay luộc canh rau muống đi. Tại vì thật ra mọi người, đôi khi một bữa cơm ngon đấy nó không phải là những cái món mà kiểu sơn hào hải vị, càng phức tạp càng cầu kỳ thì mới là càng ngon đâu. Một bữa cơm ngon nó là một cái bữa mà nó phù hợp với mình trong cái thời điểm, trong cái hoàn cảnh, trong cái bữa ăn đấy, nó phù hợp với cả cái khẩu vị cũng như là phù hợp với cả cái trạng thái của mình. Tại vì là hôm nay mình nhất là mình đang thèm. Với cả thời tiết nó cũng nóng nữa nên là ăn những cái đồ này nó rất là mát. Không có lá chanh cho nên là nó cũng thường là mọi người hay rang nhộng với cả lá chanh ấy, nó cũng thơm. Nhưng mà hôm nay mình không mua được lá chanh nên chỉ như này. Đấy, rau mẹ chấm vào nước mắm. Nhưng mà nó sẽ không bị mặn đâu. Nhưng mà mình vắt hơi nhiều quất cho nên là cũng không bị mặn đâu. Bọn mình thì thường là vừa ăn cơm tối là vừa xem thời sự. Đấy, hơi một quả sấu. Ngon đấy. Mà nó cũng không bị chua lắm đâu mọi người ạ. Nói chung là mọi người thử đi, rất ngon. Bữa cơm rất đơn giản nhưng ngon mọi người ạ. Chất lượng. Có mỗi bát nước mắm là lỡ rót hơi nhiều không uống được thôi đúng không? Đây, nếu các bạn muốn mua bagel thì các bạn có thể qua đây ha. Cảm ơn em. Rồi em chào đi. Em phải. Đây là cái bánh bagel mà lúc nãy mình mua trên đường về này mọi người. Đấy, bây giờ thì bọn mình sẽ có cái này là cái smoked salmon, là cá hồi sông khói với cả cái thịt sông khói. Đây. Chắc mình ăn một loại thôi. Nhưng mà cái này có một ít thì chắc mình ăn hai loại được không? Một cái salmon, một cái bacon nhé. Ok, vậy sợ nó ác vị thôi. Nụ bạch hoa ngâm giấm. Bình thường mà mình ăn cá hồi sông khói mình rất là thích ăn cùng với cả cái quả này. Thế hả? Nó là quả thì không đúng, cái nụ này thì đúng hơn chứ. Thực ra là nếu mà có một chút thì là với cả là hành tây tím thì sẽ ngon hơn, nhưng mà
bọn mình không có sẵn những cái đấy ở nhà. Cái này thì mình đang co lại cái phần làm việc của mình. Lúc nãy bánh thì mình có mua 3 vị. Vị này là vừng này. Đó. Cái này là phô mai. Cái này là phô mai. Ở trên hả bố? Nó có rắc topping ấy này. Anh mua 3 cái để anh đề phòng buổi chiều nếu mà em đói thì em có thể ăn. Cái này là gì hả bố? Cái này là phô mai và dưa chuột, cái này là phô mai, cái này là vừng. Thôi bố ăn cái vừng này đi. Cái bánh này cầm rất là nặng tay luôn ấy. Ừ. Hình như anh biết là nó có một cái máy chuyên để cắt cái bánh này đúng không? Có cái dao. Có cái khung ấy. Cái bagel này nó rất là đặc ruột luôn, người cầm nó rất là nặng tay. Tại vì trước khi nướng thì người ta sẽ trần nó qua nước để cho nó giảm bớt cái độ nở của cái bột đi. Đó, cho nên là khi mà cái bánh này nướng thì nó rất là nặng. Nào lạy đi, lạy. Đúng rồi. Chan thì rau mà không bao giờ cần ngửi luôn ấy. Chun chun, ăn một ít rau này. Anh Chun thì sẽ ngửi. Đấy. Còn thịt thì Chun sẽ không suy nghĩ luôn. Rau là chê luôn. Mọi người có tin không là bình thường nếu mà không quay vlog ấy thì mình sẽ vẽ cái latte art rất là đẹp. Nhưng mà chắc chắn là hôm nào mà mình quay vlog như thế này thì nghĩa đến cái lúc mà mình đổ là hình nó sẽ rất là tèm lem. Bacon này thì mẹ Loan vừa mới làm nóng lên một chút. Đây thì sẽ trải vào đây. Cái cá này anh nghĩ là nếu mà trong trường hợp nhưng mà cho kẹp hết vào thì hơi nhiều ha. Nhiều lắm bố. Nhiều lắm. Thế không cái này thì chiều ăn luôn đi, không anh nghĩ cũng không để được lâu mẹ. Mình đã khui rồi. Cái này được mấy ngày lắm. À cái này là kẹp vào luôn chứ không phải là ăn ở rời ở bên ngoài. Thì bố thích thì mẹ cho bố ở rời thêm. Đây cái bộ đĩa này thì bọn mình mua ở HM Home ở bên Bangkok, Thái Lan cùng với cả cái ly này luôn. Cho nên là ăn những cái đồ như thế này nó sẽ rất là hợp. Mình dùng cái que ấy mọi người quay tròn một cái thì cái hình trông nó sẽ đẹp hơn là cái hình vừa xong mình đổ lúc nãy xấu. Bọn mình thường là mỗi bữa ăn bọn mình sẽ chụp lại để sau khi mà dựng xong cái video mọi người, mình sẽ lấy những cái ảnh để làm thumbnail trông cho nó hấp dẫn hơn. Thực ra là bữa ăn này chuẩn bị rất là nhanh thôi. Nếu mà trong trường hợp mà bọn mình không có quay vlog mà bọn mình kiểu đặt góc máy nữa thứ thì chắc là khoảng 5 phút là xong mà. Chứ chỉ có cắt bánh ra rồi kẹp mọi thứ vào. Nói chung là bọn mình buổi trưa thì bọn mình sẽ hay kiểu ăn những cái gì mà nó nhanh để còn vào làm việc nữa. Hoặc là bọn mình sẽ gọi đồ ăn về. Thường là buổi trưa thì bọn mình sẽ ít nấu nướng hơn là buổi tối. Buổi tối thì thường sẽ có em cam cho nên là bọn mình sẽ phải nấu cơm kiểu đầy đủ các món dinh dưỡng từ cho con mới mẹ. Có phô mai ở kia nhé. Nó làm cái bánh nó giòn ăn cũng ngon lắm. Bạn ăn nhiều không? Cái vừng này thơm không? Thơm được. Anh biết ngay thử đến cũng sẽ chọn ăn cái vừng cho nên là vào và anh chọn cái vừng này đầu tiên. Cái phô mai này ăn đồ mặn ngon. Vừng ngon. Cái phô mai ngon nhất. Ngon. Được vừa rồi bọn mình đi Hàn thì bọn mình thấy là có vẻ như là năm trước rồi, bắt đầu từ năm trước rồi là cái bagel này sẽ làm cái trào lưu mà sau kiểu croissant các thứ. Lúc đầu ý bánh xương bò sẽ là những cái biến thể kiểu thêm nhân các thứ vào, thêm nhân thêm nhất các thứ, xong rồi đến siro ban. Còn mình nghĩ là trong năm nay và tới đây, nói chung là tới đây thì mọi người chắc là sẽ bắt đầu rộ bagel lên, kiểu ăn bagel mặn như này. Ngon này. Ai mẹ? Cam làm hôm nay làm một lớp. Hôm nay Cam làm kimbap à? Kimbap, trứng. Thế nhá, đưa bố về nhá. Bye bye. Xong rồi Cam uống hộp sữa vào con nhá. Cam ơi. Xong con uống hộp sữa vào nhá. Mẹ bảo gì nữa? Mẹ bảo là con uống hộp sữa vào đi nhá. Tối nay Cam muốn ăn canh bí đỏ với thịt băm hay là bí đỏ xào?
Cả hai á, một trong hai đi. Dạ bí đỏ sao? Bí đỏ xào nhá. Tối nay thì bọn mình sẽ có bí đỏ xào với cả thịt luộc. Đây là một trong những cái món mà Cam rất là thích. Thực ra là món bí đỏ xào này thì sẽ có hai trường phái. Một là sẽ hơi nấu kiểu nhuyễn ra một chút xíu để mà ăn nó hơi sệt sệt. Còn kiểu thứ hai đấy là sẽ là ăn nguyên miếng nhưng mà nó vẫn rất là mềm. Thì mọi người thích cái ăn kiểu nào? Nhà mình thì nhà mình sẽ thích ăn kiểu nguyên miếng hơn nhưng mà vẫn mềm, cho nên là tí nữa khi mà nó xào sơ qua thì mình sẽ cho thêm nước dùng vào để mà cho nó chín. Ở nhà mình có một nửa củ hành tây ấy, cho nên là khi mà luộc thịt thì mình sẽ nước sôi là mình sẽ cho hành tây vào để cho thịt nó đỡ bị hôi. Thực ra thì cái thịt này mình mua bọn mình ăn thì không bị hôi lắm, nhưng mà khi mà mọi người cho củ hành tây vào ấy thì nó sẽ rất là ngọt thịt và nó rất là thơm. Nếu mà có mùi hôi nhẹ thì nó cũng có thể khử được luôn. Đó, cho nên là mình sẽ hay thả củ hành tây này, và củ hành tây này tí nữa mình sẽ ăn kèm với cả thịt luộc cũng rất ngon. Cơm tối nay của bọn mình có bí đỏ xào, thịt luộc, canh thịt luộc và có cà với cả tôm. Là bí ngô. Bí đỏ. Nay thì nhà mình ăn sớm hơn bình thường, 6 giờ kém 15, bình thường thì tầm khoảng độ 6 giờ hơn thì bọn mình mới ăn. Hôm nay ăn sớm hơn tầm 15 phút tại vì là ăn xong thì hôm nay Cam sẽ có một cái buổi học tiếng Anh, học muộn hơn mọi hôm một chút cho nên là ăn sớm để xuống học. Cái củ hành tây này là cái củ hành tây cũng hơi lâu rồi, cho nên là nó không còn thơm được như củ hành tây mới. Bác này có con 3 tuổi ăn cháo bố mẹ giúp để làm kỷ niệm ấy. Bọn mình ăn thịt luộc ấy, bọn mình rất là thích ăn với cả cái cà tôm chua ngọt. Thực ra hôm nay bọn mình thèm ăn cà xanh cơ nhưng mà lại không có, bố Kiên đi tìm mua không có, thế nên là bọn mình ăn với cái này. Cái tôm chua ngọt này ăn cũng cực kỳ là hợp với cả thịt luộc. Cái này tìm mua dễ ở trong siêu thị lắm, nên cho nên là bạn nào mà thích ăn với cái đồ chua ngọt, mùi chua ngọt này thì mọi người có thể thử cái này nhá. Ai đang bếp cơm thế nhỉ? Ngon nó bụng. Chứ không là Cam cũng ăn bát nữa à? Ăn bát nữa không? Sao? Cam trước đấy cũng ăn bánh với cả uống sữa Còn no rồi. chưa? Còn no chưa? Nếu mà Cam đói thì tí nữa về ăn thêm nhá. Chun với cha đi tắm về buồn ngủ quá. Diu diu. Hôm nay mình tập được có 30 phút thôi, tại vì bây giờ sẽ về đưa ông ngoại của Cam ra sân bay để ông ra Hà Nội. Nhưng mà trước đấy thì mình sẽ đi ăn sáng một tí đã. Ham bánh mì đấy thì ngay ở dưới chung cư mình thôi. Ở đây nó không phải là chả cá miếng đâu mọi người, mà là kiểu nó sợi dài như thế này này. Cho nên khi họ chiên lên ấy, ăn rất là giòn, ngon luôn. Đây, cái bánh mì đây của các bạn này. Xin mời mọi người nhé. Ngon.
Bây giờ đang là 7 giờ kém. Bọn mình vừa mới xong việc xong và mình đang gọi cơm tấm về. Bọn mình vừa mới quay các thứ xong ấy, cho nên là cũng không nấu được cơm. Đấy, đây là Hình Chun này, đây cho mọi người xem. Em Chan thì vẫn đang nằm ở đằng kia ục rũ này, trông rất là tội. Đấy. Tối ngày hôm nay thì nhà mình sẽ ăn cơm tấm. Bọn mình gọi cơm tấm Ba Ghiền về. Thì nhiều vlog bọn mình đã nói đến cơm tấm ở đây rồi. Đó thì nhưng mà hôm nay bọn mình gọi thêm cả đùi gà góc tư. Bạn nào mà không muốn ăn cái sườn nướng ấy thì mọi người đến đây thì mọi người có thể gọi thêm thịt gà nướng. Ăn cũng rất là ngon. Gà này thì là đùi gà công nghiệp thôi, cho nên là nó cũng mềm ấy. Mình sẽ gọi thêm ở đây là đậu nhồi thịt này. Đó. Bên này thì là một đĩa bao gồm chả, trứng ốp la và bì. Bì ở nhà này thì rất là ngon. Với cả mình gọi thêm ở đây là canh khổ qua và canh củ quả. Tức là lúc sáng nay ấy, khi mà lúc đấy bố Kiên đưa ông Hải đi ra sân bay thì lúc đấy mình ở nhà. Thì bình thường buổi sáng ấy, con Chan nó dậy ấy, là nó sẽ hay kiểu gọi mình dậy xong rồi nó kiểu ăn sáng, ăn xiếc các thứ. Nói chung là nó rất là kiểu năng suất luôn ý, chứ nó không kiểu nằm ì một chỗ như thế đâu. Thì mình cũng đã thấy lạ rồi, thì mình nghĩ là kiểu có thể là nó buồn ngủ hay như nào đấy. Thế xong rồi lúc mà mình đang ngồi mình làm việc thì mình thấy nó vào, xong rồi nó cứ kiểu nó đi quanh quanh dưới chân, xong rồi bế nó lên thì nó ngồi, nó cứ nhấp nha nhấp nhổn, nó không yên. Thế là mình mới bế nó lên thì nó kêu kiểu ăng ẳng. Thế là mình mới nghĩ rằng là hay là kiểu mình bế bị sốc vào chỗ nào để nó đau. Thế là mình ra mình ôm nó một lúc thì người nó cứ là dần. Thế là mình mới gọi điện cho bố Kiên, xong rồi về thì theo dõi đến trưa vẫn thấy kiểu tình trạng như thế, là hai vợ chồng chở Chan đi khám luôn. Chun chờ một tí rồi được ăn. Đến bây giờ thì Chan tỉnh táo hơn được một chút, cũng có đi lại trong nhà nữa thứ hơn ấy, chứ buổi sáng thì nó nằm bẹp luôn thôi. Chun chờ một tí, mọi người ăn xong rồi mới đến cho Chun ăn nhé. Bộ quần áo này là bác Thảo mua cho con đồ ngủ ngoài chợ đúng không? Nhưng mà rất là thích cái chất nó kiểu mỏng mỏng. Bình thường ấy, khi mà bọn mình ăn cơm tấm ý, thì mình sẽ hay ăn kiểu đấy là mình cho cái quả trứng ốp la này. Lúc nào người ta cũng sẽ làm lòng đào ấy mọi người. Và mọi người nhớ là ăn theo cái kiểu này xem có ngon hơn không nhá. Tức là mình sẽ cho cái lòng đào này ra để cho nó vào cơm. Đó, xong rồi mình sẽ trộn lên. Thêm một ít nước mắm. Xong rồi sẽ chan thêm một ít nước mắm vào đây. Này. Cái nước mắm này nó không mặn đâu nên là mọi người cứ chan đậm đẫm một tí cũng được. Đó, và xong thì sẽ ăn. Xin mời mọi người. Cam đi học về cũng đói rồi mà hôm nay ăn muộn quá. Cái sốt trứng nó sệt sệt đi đúng không? Nó là kiểu nó rất là ngậy luôn ý. Rất ngon. Có một điều mà mình cũng rất là thích, đấy thức ăn ở đây thì rất là đậm đà. Và đặc biệt là cái trứng như lúc mẹ heo nói ấy, là họ sẽ rán rất là nhiều dầu và to lửa mọi người ạ. Thì khi mà đập quả trứng vào thì cái lòng trắng nó sẽ sun lên, nó sẽ vàng rộp, nó rộp lên ấy, thì ăn nó sẽ dai. Nhưng mà cái lòng đỏ thì nó vẫn còn lòng đào, cho nên là rất là ngon. Có một cái nữa đấy là khi mà mọi người đến hàng ăn trực tiếp ý, thì họ sẽ hỏi mình là ăn sườn mỡ hay là sườn nạc. Tức là bạn nào mà không thích ăn mỡ thì họ sẽ có những cái giải sườn mà nó ít mỡ. Còn bạn nào mà thích kiểu ăn mỡ để trông cho nó kiểu đỡ khô ấy thì họ sẽ chọn cho mọi người cái giải sườn mỡ. Cái sườn mỡ hay sườn nạc ấy là khi mọi người ngồi vào bàn thì mọi người nếu mà muốn ăn sườn mỡ thì mọi người phải dặn họ là lấy cho cháu sườn mỡ. Còn không thì auto là người ta sẽ lấy những cái miếng sườn bình thường. Và những cái miếng sườn bình thường thì bình thường là mình sẽ thấy nó hơi khô một chút, nó không có cái diềm mỡ, cái diềm giòn ở ngoài. Đấy là mọi người chú ý ha. Nhưng mà cái thịt sườn ở đây rất là mềm luôn ấy. Nó không hề kiểu bị khô nhanh nhách đâu mà nó mềm, rất là ngon. Với cả các món ở đây mình thấy nó ngon đồng đều ấy. Này cam lên ra. Cà mềm lắm. Con ăn thêm canh sườn với cả ít cà rốt này. Thường mà khi ăn cơm tấm chuẩn ấy mọi người là ra ngoài hàng và sau đó thì chúng ta sẽ múc từng tiếng nước mắm và chúng ta sẽ rưới vào cả cái phần cơm, cả cái đĩa cơm đấy. Nhưng mà ở nhà thì mình sẽ chia riêng cái đồ ăn ra từng đĩa và ăn thành bát con như thế này. Thì kiểu sẽ ăn nước mắm chấm giống như là cơm nhà. Còn ăn cơm tấm thì mà ngon nhất là chan thẳng cả nguyên bát nước mắm lên đĩa cơm mà có nhiều cái topping ở trên nhỉ. Cũng muộn quá rồi, mình ăn cơm đây xong rồi ngày mai và mình ăn gì bọn mình lại quay cho mọi người xem ha. Ngoan nha, chiều bố mẹ có họp phụ huynh. Rồi em bé. Con này em bé không? Bạn Cam thì bình thường là sẽ đi bus. Bạn Cam bình thường là sẽ đi bus. Thường là sẽ mang theo một hộp sữa để uống lót dạ. Sau đó thì 8:30 sẽ ăn sáng ở trường. Ok, xe đến luôn rồi. Đến 8:30 thì sẽ có giờ ăn sáng tại trường. Và ở giờ ăn sáng tại trường thì cũng sẽ ăn buffet các thứ. Cho nên là
Cao hay thích để bụng để đến trường và ăn cùng với các bạn hơn. Bây giờ thì bọn mình đang ở Starbucks ngay đối diện chung cư để mua bánh với cả mua nước. Mình thì uống cà phê caramel macchiato. Đó, nóng. Khác nhau đấy mẹ. Anh mua một cái bánh croissant trứng muối với cả một cái bánh ruốc. Luôn luôn có một sự ưu tiên cho cà phê nóng vào buổi sáng. Thường thì ở Starbucks thì mọi người hay uống gì? Mình thì mình hay uống cà phê và mình sẽ uống hai loại, đấy là caramel macchiato và cái ice americano. Nhưng thú thực là ice americano ở Starbucks mình cảm thấy nó hơi khó uống một chút, tại vì là nó hơi gắt và nó hơi đắng và đôi khi nó hơi khét ấy. Đấy thì đây là cái sự lựa chọn mà mình thích nhất ở Starbucks. Mẹ thì sẽ là trà bưởi mật ong là ưu tiên số 1, tại vì thực ra là trà bưởi mật ong là cái món mà mình sẽ không tìm mua được ở đâu khác cả. Còn matcha thì mình có thể uống được ở nhà hoặc là mình đi uống ở các hàng thì hầu như đều có matcha. Nhưng nói chung là matcha của Starbucks thì cũng ok, nó cũng sẽ tùy theo cái cơ sở mà mình uống, cái cửa hàng mà mình uống. Nhưng mà đợt gần nhất mình uống Starbucks mà mình uống matcha ấy, thì mình hay bị kiểu say. Đó, mình không biết làm sao thì nhưng mà mình cảm giác là mình uống mình hay bị say, cho nên là sự lựa chọn trung thành vẫn là trà bưởi mật ong nhưng mà không có syrup, không có đường. Mở cái chân ra đây hơn hẳn luôn đấy. Bây giờ sau khi mà ăn sáng xong thì vợ chồng mình sẽ đi gặp khách hàng. Và trưa ngày hôm nay thì bọn mình sẽ dẫn mọi người đi ăn một cái tiệm này mà vợ chồng mình khá là thích ăn, nhưng mà ăn nó sẽ rất mất thời gian luôn. Hôm nào phải cũng hơi có thời gian một chút thì mới đi ăn được. Và buổi chiều thì bọn mình sẽ đi họp phụ huynh cho em Cam. Và sau đó thì chắc là sẽ rủ Cam đi ra ngoài ăn một cái gì đấy luôn, chứ cũng không về nhà nấu nướng. Mọi người có thích kiểu như là một tuần ăn gì mà kết hợp với kiểu daily của bọn mình như thế này không? Tại vì là nhiều khi bọn mình quay một tuần ăn gì là bọn mình chỉ muốn tập trung focus quay vào bữa ăn thôi. Nhưng mà nhiều khi mình nghĩ rằng là có một chút kiểu daily vlog vào như này, những cái hoạt động hàng ngày vào thì xem nó cũng sẽ vui hơn, nhẹ nhàng hơn và mọi thứ nó cũng sẽ kiểu gần gũi hơn ấy nhỉ. Vì bọn mình thử đồ nhanh hơn bọn mình dự tính, cho nên là vợ chồng mình đi lượn lờ để mua thêm mấy thứ cho nhà. Luôn luôn là nến, Hoàng Thanh nến. Hãy gọi em là Hoàng Thanh nến. Trưa hôm nay chúng ta sẽ đi ăn đồ hấp. Uầy, bàn to đấy. Theo như mình được biết thì trước đây thì ở Hà Nội thì không có cái tiệm này. Nhưng mà bây giờ thì mình cũng không rõ là đã có chưa. Ở đây thì mọi người sẽ gọi món này và sau đó thì chúng ta sẽ hấp. Đấy, mỗi món nó sẽ trên đĩa như thế này và chúng ta sẽ làm chín bằng cách hấp mọi người ạ. Mẹ chọn đi. Rất nhiều. Ở đây thì người ta sẽ có một cái đồng hồ để đếm ngược cái thời gian. Khi nào nó hết cái thời gian này thì cái đồ ăn ở bên trong hấp này nó sẽ chín. Và mỗi lần hấp ý thì là chỉ hấp được có một món thôi. Cho nên đấy là lý do tại sao mình bảo là hôm nào mà có thời gian thì mọi người ăn cái này ha. Đây là cá giòn đấy ạ. Đây là best seller ở đây. Không ăn món này được. Nhưng mà thực ra đúng là lâu lắm rồi mình không ăn. Xin mời mọi người. Ngon đấy, siêu ngon luôn đấy. Cái cá tầm này cũng ngon nhỉ. Cái này là cá xếp giòn hay là cá tầm nhá? Cá tầm trông da trơn như này, ngon lắm mọi người ơi. Ngon. Hành này, đậu đỏ thì là hấp chung mọi người ạ. Tiếp theo là gà và tàu hũ ki. Cái này thì mình rất là thích.
Mấy lần ăn thì bọn mình đều gọi món này, thì nó sẽ kiểu có váng đậu với cả thịt gà má đùi ý mọi người. Ăn rất là ngon. Ăn cái này nó không nhiều dầu mỡ, nó không bị ngán ngấy đâu, ăn thích lắm. Ở tiệm thì có rất là nhiều những cái loại thực phẩm để mọi người lựa chọn này, từ hải sản, thịt gà, thịt bò, thịt heo, rồi các loại rau nữa. Nói chung là mình thấy lâu lâu đi ăn như thế này thì nó cũng rất là nhẹ bụng với mọi người, không có những cái dầu mỡ nhiều, và cái đồ hấp ăn cũng rất là tươi, chấm với cả xì dầu thôi, mình thấy cũng ngon nữa. Rồi cuối cùng nồi cháo của chúng ta đã chín. Cái cháo này mọi người là tất cả những cái nước hấp của tất cả những cái nguyên liệu vừa xong nó chảy xuống và nó chín thành cái phần cháo như thế này. Người ta sẽ cho thêm mình hành này, muối tiêu. Bởi vì là trong cái nước này nó vẫn chưa có gia vị gì đâu, nó rất là nhạt. Cho nên là mọi người có thể rắc muối tiêu tùy vào cái khẩu vị của mọi người ha. Quá là no luôn mọi người ạ. Bọn mình gọi 5 món vừa đủ. Đấy là ăn kiểu cũng không quá nhiều cháo ấy. Nói chung là mọi người lần sau chọn 4 món thôi. Nhưng mà mình có một cái tip nhỏ nha, là nếu mà các bạn đi ăn cái này này, muốn cháo các bạn ngon ấy, các bạn nên gọi một món tôm. Tại vì cái nước tôm ra nó xuống cái phần cháo ấy, nó sẽ rất là ngon và ngọt. Cho nên là mọi người nhớ phải gọi một món tôm để nấu cháo ha. Lẽ ra bọn mình chỉ là định đi ăn xong bọn mình sẽ đi về, và chiều thì sang trường Cam để học phụ huynh cho Cam mà đón Cam thôi. Nhưng mà hai vợ chồng mình quyết định là sẽ xuống xem phim, xem cái phim thì tự nhiên mình quên mất tên. Mình lại là một người rất thích xem phim tình cảm. No quá mọi người ạ. Cho anh một bỏng phô mai cả một chai nước suối lạnh. Đây có một cái bỏng vị rong biển đấy mọi người, cũng rất là ngon, mọi người thử xem nhé. Nhưng mà hôm nay bọn mình chọn phô mai. Nếu mà tí nữa phim xúc động quá mình mà khóc ấy, thì mẹ Loan quay lại nhé. Cuối cùng mẹ Loan là người khóc nhiều hơn mình. Phim hay ấy mọi người. Đâu lúc nãy anh xem xong anh nghĩ ngay trong đầu là sau, nói đến phim Việt Nam nhé, là sau phim Chị Dâu là đến phim này anh thấy ok. Còn thật ra là đợt Tết năm nay mình xem một vài phim thì thấy phim Việt này tốt, phim Cặp Em Ngày Nhật Thực này tốt, hay. Và sau câu chuyện thì nó cũng đơn giản thôi, xem nhẹ nhàng thôi, và nó rất là kiểu cái cách người ta làm phim, hình ảnh quay rất là đẹp, diễn trọn vai. Và mình có thể là tại vì là mình cũng chưa đủ hiểu cái câu chuyện đấy, bởi vì là mình cái phim này thì mọi người nếu mà ai mà theo đạo ấy thì mình nghĩ là mọi người sẽ càng ở trong cái tâm trạng nhân vật, nhập tâm và cùng với nhân vật sẽ tốt hơn. Sau khi mà đón Cam xong thì bọn mình quay lại Thi Show. Hôm nay là cả một ngày bọn mình ở trong này luôn. Bọn mình sẽ ăn pizza Fobi ở Thi Show nhé mọi người. Cam bảo là lâu lắm rồi Cam chưa ăn được ăn pizza Fobi, cho nên là hôm nay thôi coi như là động viên bạn ý sau kỳ thi giữa kỳ. Đói chưa bé? Thường thì khi mà đi học về là Cam sẽ ăn nhẹ ở nhà, ví dụ như là uống sữa ăn bánh. Đấy, còn bây giờ thì cũng 5 giờ hơn rồi thôi, nhà mình ăn trưa, ăn tối luôn, nhà bé ăn trưa. Salad hoa quả với phô mai burrata. Phô mai burrata này thì ở bên trong nó sẽ chảy mềm, còn ở ngoài thì nó sẽ dai dai giống mozzarella ấy mọi người. Bù tóc anh. Bù tóc luôn. Đĩa mì ra phát. Vào việc luôn. Bù tóc ăn cho đỡ vướng. Mì cua ở Bia Fobi thì chắc là rất là quen thuộc với mọi người rồi đúng không? Thì mì cua này là món mà bạn Cam thích nhất luôn. Ở đây thì vợ chồng mình gọi thêm một phần mì cá hồi với cả tiêu đỏ. Cái mì này cũng rất là ngon đấy mọi người, mì cá hồi sốt kem tiêu đỏ nhé. Mọi người có thể ăn cái tiêu đỏ này, nó rất là thơm. Ở đây thì mình gọi tiếp một nửa cái pizza là 3 cheese và một nửa cái pizza là thịt ham và burrata. Một nửa cái này sẽ là của Cam, Cam sẽ ăn hết. Nàng ấy thích ăn cái pizza này với cả mật ong ấy, mình nghĩ là kiểu ngọt ngọt rồi thơm thơm. Các bé nào cũng thích cái kiểu như thế này. Mang về đây. Thế nó mang ra đây. Hôm nay cháu tỉnh lại rồi các cô chú ạ. Sợ quá. Mình vừa mới uống whey. Như vậy là mình sẽ xong luôn cái bữa sáng. Và bây giờ thì mình sẽ làm cái bánh chuối. Bánh chuối mọi người thì đây, nhà mình lúc nào thì cũng có chuối. Tại vì là hay làm với cả yến mạch này hay là xay sinh tố, thì thường thì nó sẽ thừa ra một vài những cái quả chuối như thế này. Đây mọi người trông, đây là chuối
đây là chuối cũ nhé, đây là chuối mới mua hôm qua. Thì những cái quả chuối mà nó đã thâm đen như này này, mọi người trừ khi nó chưa, nếu mà nó chưa bị hỏng thì mọi người đừng có bỏ nó đi. Bây giờ thì mình sẽ làm bánh chuối yến mạch, ăn rất là ngon luôn, mà làm siêu dễ luôn mọi người. Thực ra là bình thường khi mà làm cái bánh chuối này thì mình cũng không có một cái công thức hay là định lượng gì cụ thể cả. Tại vì là sẽ có ngày nhiều chuối, có ngày ít chuối mọi người. Thì hôm nay là chỉ có 2 quả chuối thôi, cho nên là cái bánh nó sẽ nhỏ hơn. Còn ví dụ như là bột yến mạch này, hay là trứng, hay là sữa ấy, thì mình cho theo cái cảm giác khi mà trông cái hỗn hợp nó sệt sệt lại là ok. Chứ mình cũng không có quá là kiểu như là tỉ mỉ cân định lượng đâu. Chuối nó sẽ thâm hết ở bên ngoài như này rồi, nhưng mà ở bên trong thì nó vẫn trắng đẹp và nó chưa có mùi lạ. Thì mọi người, và lúc này cái chuối nó sẽ rất là ngọt, thì mọi người làm cái bánh này nó sẽ ngon. Cái bánh chuối này ấy, thì bình thường mình không thích cho cái lượng bột yến mạch nó nhiều đâu mọi người. Ăn thì nó ngán, nó nhanh ngấy lắm. Cho nên khi mà cắt ra này, mọi người sẽ thấy nó hơi dính dao như này. Không phải là do bánh nó không chín đâu, mà là do cái lượng chất lỏng nó nhiều hơn cái lượng bột. Cho nên là cái bánh nó sẽ rất là ẩm. Đó, cái bánh ở bên trong thì có blueberry, nó sẽ như này, mẹ ơi nhìn này. Lúc nãy mình cho mật ong ấy cũng không nhiều, cho nên là nó khá là nhạt. Nếu mà muốn ăn ngọt hơn ấy, thì mọi người sẽ cho thêm maple syrup hay là mật ong lên trên thì nó sẽ rất là ngon. Đấy, còn nếu mà ai muốn ăn nhạt hơn mà không quá ngọt thì mọi người chỉ cho một lượng mật ong nó vừa phải và ít thôi. Mình đang làm bữa trưa ngày hôm nay thì bọn mình ăn cũng rất là nhanh thôi. Trong tủ lạnh còn những cái gì thì bọn mình vét nốt. Thì hôm trước ăn bagel xong ấy thì bọn mình vẫn còn cái cream cheese này, còn cá hồi xông khói. Đây, cá hồi xông khói và dưa chuột. Thì thay vì việc là hôm trước là ăn bagel thì hôm nay bọn mình sẽ ăn cái bánh mì này. Bánh mì này nó là bánh mì gối nguyên cám và có hạt ở bên trong. Cái này thì mình mua sô lô rua. Hôm qua sau khi mà buổi tối ăn pizza mọi người, thú thực là lúc ăn ý, thì rất là ngon. Mì ý, pizza, các thứ rồi salad, cái thứ rất là ngon. Nhưng mà tối về thì hai vợ chồng mình kiểu có cảm giác nó hơi đầy bụng nhẹ nhẹ. Cho nên là sáng ngày hôm nay thì bọn mình, bây giờ là 11:30. Thì sáng ngày hôm nay thì bọn mình cũng không ăn gì quá là nhiều cả. Chỉ có uống nhiều cà phê, các thứ thôi. Và bây giờ ăn lát bánh mì như thế này. Cream cheese này thì nó sẽ có 2 loại nhé mọi người. Cái loại light cream cheese này thì nó sẽ hợp với những cái loại đồ mặn. Ví dụ như là bánh mì lát kẹp với cả thịt xông khói hay là cá hồi. Còn cái loại mà màu xanh đậm ấy thì cái đấy nó sẽ dùng để làm những cái đồ tráng miệng ngọt. Ví dụ như là tiramisu này, hay là làm những cái loại bánh phô mai Japanese cheesecake các thứ thì sẽ hợp với cả cái cream cheese kia. Bánh cá rất là đã luôn. Có thể cắt ra. Mình sẽ cho một xíu hạt tiêu lên trên bề mặt bánh. Chun viết thiệp hồng tên Chun kỳ đúng, nhưng tại sao sai tên anh? Hello mọi người, đây là Chun. Nhiều bạn hỏi là lâu lắm không nhìn thấy Chun ấy. Tại vì là bình thường là khi mà quay vlog ấy, các thứ này nào có ăn được đâu. Hít cái gì. Bình thường mà khi mà quay vlog ấy, con Chun này khi mà nó thấy camera các thứ nó sẽ hay né. Lúc nào mà ăn uống các thứ ấy thì mới có mặt Chun thôi. Đấy thì Chun nó mới xuất hiện thôi, không thì sẽ đi ngủ. Năm ngoái thì Chun có một cái chất ốm là Chun bị viêm tụy mọi người. Tại vì cũng là vì vấn đề ăn uống cho nên là mới gây nên cái viêm tụy đấy. Sau đó thì bọn mình cũng cẩn thận hơn trong cái vấn đề ăn uống của Chun Chan. Cũng phải kiểu như là cho ăn nhiều rau hơn, xong rồi có cả protein, có cả rau. Xong rồi đôi khi thỉnh thoảng lắm cũng cho ăn một ít tinh bột nữa. Nhưng mà hầu như tất cả những cái đồ ăn thì sẽ không có gia vị. Xin mời mọi người
Tại vì mình đang mặc đồ tập hơi hở ấy. Cho nên là mình sẽ không lên hình. Xin mời mọi người ha. Xin mời mọi người. Mẹ không vào hình hả? Okay. Bánh ngon nào? Cái cream cheese này ăn với dưa chuột này không thôi cũng rất là ngon. Lần trước là anh hay thấy mẹ cắt thành từng thanh xong rồi mẹ chấm đúng không? Hoặc là mình ăn với cá ngừ cũng rất ngon. Cá ngừ à? Mai thì là thứ bảy, nhanh nhỉ mọi người nhỉ? Từ đầu vlog này bắt đầu vào một thứ bảy thì mà bây đến bây ngày mai thì đã một thứ bảy là một tuần trôi qua rồi. Đầu tuần vừa rồi mình mới thứ bảy vừa rồi mình mới đi An Nam đấy. Xong rồi còn đi học vẽ ấy. Và ngày mai thì đã lại một tuần nữa là sang thứ bảy thì ngày mai là kiểu như là lễ Thanh Minh thì mình sẽ làm một mâm cơm để thắp hương. Bây giờ thì mình đang chuẩn bị nấu cơm tối. Nếu như các bạn đã xem vlog nhà mình đi Úc rồi thì chắc chắn là biết là một món khoái khẩu của Cam đấy là bắp cải xào đúng không? Hôm nay thì trong tủ lạnh còn nửa cái bắp cải. Hôm trước bọn mình còn đang ăn luộc hôm trước thì hôm nay mình sẽ mang đi xào. Đây bữa cơm tối nay của gia đình mình có bắp cải xào này, thịt băm, bò xào với cả đậu cô ve. Mình có chia một cái đĩa như này ra để cho mẹ Loan về tía. Mẹ Loan sẽ ăn sau tại vì phải 8 giờ, 8 rưỡi mẹ Loan mới về cơ. Bắp cải xào với cả thịt băm là hai món mà thích nhất. Cho nên là và trứng nữa, đúng rồi, và trứng rán này, bắp cải xào và thịt băm là ba món mà Cam rất là thích. Và nhiều khi mà Cam ốm với mọi người, là bình thường các bé ốm là sẽ hay ăn cháo hay là ăn phở đúng không? Thì Cam lại thích cơm của ba cái món đấy luôn. Cho nên là nhiều khi là ốm hay là mệt thì có ba món đấy ăn là chắc chắn sẽ ăn được. Con đã rồi bố mẹ. Dạ đó. Bạn Cam này có một cái đặc điểm là cái khẩu vị của bạn ấy ăn mặn hơn vợ chồng mình. Đấy, nhưng mà mọi người biết đấy là trẻ con ăn mặn thì thực ra là cũng không quá là tốt đúng không? Kiểu nó sẽ bị rát lưỡi này, xong rồi nhiều khi nó còn bị nứt nẻ môi, xong đặc biệt là không tốt cho hệ tiêu hóa thận nhá, rồi nữa. Cho nên là nàng này là rất thích ăn nước mắm. Nàng này đúng là một cô gái Việt Nam rất là thuần luôn đấy. Cam bây giờ là ăn là không có phát triển cái chiều ngang nhiều, nhưng mà là Cam cao. Bây giờ là Cam chính xác đang là 9 tuổi rưỡi chứ chưa phải là 10 tuổi, 9 tuổi rưỡi mà bây giờ Cam đang cao là 1m45 rồi. Có một cái nữa đấy là không biết các bạn nhỏ khác như thế nào, nhưng mà Cam là một em bé rất là thích uống sữa, y hệt như mình hồi nhỏ ấy. Ngày xưa hồi bé khi mình nhớ cái giai đoạn dậy thì của mình là từ lớp 6 đến lớp 9, là trong 3 cái mùa hè đấy là 6 đến 7, 7 đến 8, 8 đến 9 là mỗi năm là mình cao lên 10 phân. Tại vì trong vòng 3 năm đấy là mình uống rất là nhiều sữa luôn. Và bên cạnh đấy thì là hồi đấy là mình đi tập võ nữa. Mình tập võ 3 năm, gần 4 năm, cho nên là cái giai đoạn dậy thì này nó một cái giai đoạn mà cái phát triển chiều cao rất là tốt. Cho nên là vợ chồng mình cũng muốn là Cam sắp tới đây khoảng ít năm nữa thôi, là 1-2 năm nữa thôi là bắt đầu vào giai đoạn dậy thì rồi, là con gái thường là sẽ khác với cả con trai là sẽ lớn trước và trong giai đoạn dậy thì là sẽ chững lại, còn con trai thì là sẽ nhỏ con và khi mà giai đoạn dậy thì mới bắt đầu phát triển hơn. Cho nên là hai vợ chồng mình cũng muốn là trong giai đoạn mà con dậy thì là cũng sẽ phải bổ sung cho Cam nhiều hơn là D3K2 giúp cho kiểu như là Cam cao lớn hơn này. Đó. Cái vấn đề mập mà hay là béo hay gầy thì thật ra vợ chồng mình không quá quan trọng đâu, và vợ chồng mình quan trọng ở cái thời điểm này của con là cái chiều cao hơn là cái cân nặng. Đó, cho nên là trông bạn ấy ăn rất là tốt. Bình thường là Cam ăn có những bữa ăn tận 2 bát tô cơm ấy, nhưng mà không có béo lên. Cam là một em bé rất không thích ăn cá. Cam rất là giống bố hồi bé Cam ạ. Hồi bé là bố tuyệt nhiên là bố không ăn cá luôn. Nhiều khi là thấy bữa cơm của cá là sẽ ăn cơm với ruốc hoặc là ăn cơm với trứng, không nhịn được. Đấy, nhưng mà Cam tôm hay là cua nhá thì còn có ăn, nhưng mà ăn cá ấy, đặc biệt là các loại kiểu như là hải sản thì bố thỉnh thoảng cũng thấy con ăn tôm, con thích ăn nhất là tôm gì nữa, tôm hấp, tôm luộc nên các thứ thì hay là tôm rang thì con vẫn ăn, nhưng mà cá là tuyệt nhiên là không động tới. Trong 3 món này Cam thích nhất món gì hả Cam? Bố hỏi thừa ha. Luôn luôn là bắp cải nhỉ. Mình gọi miến trộn ấy, nhưng mà họ lại nhầm thành miến nước mất rồi. Đây thì đây là miến nước với cả đùi gà này. Cam thì sẽ ăn phở nước, cá xé. Đó, và ở đây thì sẽ có 2 quả trứng trần kỹ.
Còn mẹ Loan thì sẽ là ăn miến măng mọc gà. Cam ơi, Cam giật cái tay của Cam ra, không bát nó nóng lắm. Đây trưa nay thì Cam order là gì? Ăn gì? Cơm rang, trứng với thịt với cả là bánh bao gì nhỉ? Trứng gì nhỉ? Trứng cút thịt. Cam ăn bát này là bát thứ mấy rồi? Bát thứ 2 ạ. Cam ăn bát này bát thứ 2 đầy rồi. Khen là cơm mẹ rang ngon quá, thế nên là Cam ăn 2 bát đầy luôn. Với cả ăn thêm một cái bánh bao nữa. Xong rồi Cam ngủ trưa nhá. Để chiều cho đỡ buồn ngủ nhá. Hôm nay bọn mình sẽ làm các món liên quan đến đồ chay để mà thắp hương. Lúc nãy thì mình có chiên cái sườn cốt lết chay. Cái này thì thật ra là đều làm từ đậu nành thôi mọi người. Xào với cả nấm rơm với cả cái sườn này. Bên này thì mẹ heo đang rán nem chay. Mình đang nấu một nồi canh. Thì những cái nguyên liệu này là mình sẽ ninh khoảng tầm 2 tiếng để nó thành cái nước dùng, thay cho kiểu như là nước xương ấy, các thứ. Ủa, ăn cũng rất là thanh. Rồi, như vậy là mình đã nấu xong cái mâm cúng chay ngày hôm nay. Thì ở đây đầu tiên là có canh rau củ quả luộc này với cả nấm rơm. Cái này thì là sườn cốt lết chay ram với cả sả. Cái này thì là xào sườn cốt lết chay xào với cả nấm rơm. Cái này thì là cá bung mọi người ạ, nhưng mà là cá bung chay nấu với cả sườn non chay với cả nem chay. Đó, tất cả những cái này là đồ chay 100% nhé, không có một chút nào gọi là có thịt ở trong này cả. Đây là mâm cơm cỗ cúng nhưng mà mình vẫn làm một món mặn để cho Cam ăn. Đó, đây là món bò sút vang. Nhưng mà mình sẽ không sử dụng cái phần thịt nạm hay là cái phần thịt gầu, mà mình sẽ sử dụng phần sườn bò mọi người ạ. Ăn nạc mềm mà nó vẫn có chút mỡ, rất là ngon. Hôm nay đều có những cái món chay mọi người ạ. Thì mình mua những cái gói sườn chay hay là kiểu như là thịt cốt lết chay. Thật ra là đều làm từ đậu nành. Đó, và kiểu như là sau đó thì mọi người sẽ sơ chế nó giống như kiểu váng đậu ấy mọi người. Xong rồi sẽ có thêm một vài những cái loại gia vị với cả cái gọi là một vài những cái hương vị để tạo nên có cái cảm giác là như vậy thôi. Nhưng mà ăn thì vẫn rất là thơm cái mùi đậu nành. Cái này một cắt nhỏ và cho dễ ăn. Đồ thắp hương ấy mọi người thì sẽ không được nếm, cho nên là mình cho theo kiểu cảm giác. Nó rất là vừa vặn. Cái này thì nó bị ngấm cái gia vị, tức là nó bị hút cái gia vị vào nhiều ấy. Nấm thì không mặn nhưng mà cái đấy thì hơi mặn. Các bạn. Nhưng mà đường vẫn ok, ăn bánh cơm là rồi. Ngon quá. Xin mời mọi người ăn với bọn mình nha. Món này thì bọn mình không có thắp hương. Bọn này bởi vì bọn mình nấu để kiểu ăn thêm thôi. Mẹ sắn bằng đũa ra, thịt mềm cực. Này bún nung bằng cái nồi đất này. Mới hôm trước bọn mình mới mua cái nồi đất, nhưng hôm nay bọn mình nấu bằng nồi đất đấy. Rất là mềm. Ngon không mẹ? Ngon. Không bị đậm đâu bộ ạ. Ngon lắm. Thật ra là với từng cái nguyên liệu đấy nhưng mà mình chỉ thay đổi một chút cái gia vị, hoặc là một cái thêm sả, cái thêm hành, đấy thì nó sẽ rất là ngon. Sáng ngày hôm nay thì bọn mình ăn sáng tại nhà. Em Cam thì ăn bánh mì gối với cả Nutella. Còn vợ chồng mình thì ăn bánh mì gối với cả bơ đậu phộng và chuối, uống cà phê nữa. Hôm nay thì cả nhà nhận một cái lời mời chụp của An Cường. Nếu mà nói đến An Cường thì cái đợt sửa nhà vừa rồi cách đây 2 năm thì bọn mình chuyển sang hết gỗ công nghiệp, và 100% gỗ công nghiệp thì bọn mình đều lấy của bên An Cường cả. Thì nhận cái lời mời này thì bọn mình sẽ chụp một cái bộ ảnh rất là đẹp luôn, và chắc là trong thời gian tới thì bọn mình sẽ bật mí với mọi người sau nha. Set chụp thì rất là đơn giản thôi nhưng mà cái hiệu quả mang lại thì rất là lớn. Mọi người làm việc trong một cái không khí rất là thoải mái, dễ chịu luôn đấy mọi người. Bọn mình cũng được xem luôn những cái sản phẩm và cũng được feedback cũng như là được tham gia vào trong quá trình chụp làm sao để nó phù hợp với cả gia đình mình nhất, cho nên là công việc diễn ra rất là trơn tru. Sáng ngày hôm nay thì bọn mình đang ở set chụp. Buổi sáng sau khi mà ăn sáng. Cam Yêu à? Đâu xuất hiện đấy.
Sáng ngày hôm nay sau khi mà ăn sáng xong thì bọn mình tới set chụp và kiểu make up, cả nhà make up làm tóc xong xuôi rồi. Bây giờ thì bọn mình đang có một chút break time thì bọn mình sẽ uống trà sữa làm một chút đường trước khi on set để được tỉnh táo hơn. Ở đây là cái trà xanh kem cheese. Cam nó kêu ở trong phòng lạnh quá cho nên là Cam bị chui luôn vào chăn. Cam đi chụp với bố mẹ vui không Cam? Có. Thích à? Con vui như nào? Của Cam là xong rồi, của Cam phải có một chút xíu thôi. Có 2 set chụp cả gia đình thì ban đầu bọn mình cũng hơi lo nhưng mà Cam làm rất là tốt, nhanh. Cam làm nhanh, xong Bây rồi giờ chỉ còn bố mẹ. còn 3 set tới là của bố mẹ rồi là xong. Đây là một phần gà viên cho Cam. Đó. Cam thì ăn cơm lươn, trứng với cả gà chiên. Sao ấy? Sao đây hả con? Linh giới thiệu là quán cơm cuộn này rất là ngon cho nên là bọn mình ăn thử. Đây là cá hồi phô mai. Đây, cá hồi phô mai với trứng. Này đây. Cá hồi người ta khò qua lửa ấy. Đây một cái Ngon. tái, cái hộp tái. Ngon đấy Linh. Rồi nước tái. Ngon lắm. Một cái là Ăn không? Linh bị dị ứng mà đúng không? dạ dưỡng dạ. Cái hồi dưỡng cái hồi. Linh cá hồi á? Trời. Dưỡng cái hồi. Dị ứng vì phải ăn rất nhiều, vì ăn mà ít thì là Kể cho mọi người một câu chuyện. Không thể ngủ được. Hồi Linh mới làm ở nhà mình bị dị ứng lạc đậu phộng với mọi người đây. Linh đây, mọi người gặp vài lần trên vlog rồi. Xong một câu chuyện đấy sao Linh? Và vào một ngày đẹp trời, anh em mình quay một món ăn, đúng không ta? Quay đam mê. Chúng ta quay món gì? Đam mê. Đúng rồi, đá me. Và khi mà làm đá me thì chắc chắn là sẽ phải có lạc rang và dừa khô. Đó, nhưng mà sau khi mà uống một cốc đá me với rất nhiều lạc, uống xong xuôi rồi, Linh mới: ôi tôi chết anh ơi, em bị dị ứng. Nhưng mà hoàn toàn không có một phản ứng hay là một có kết tủa gì xảy ra với đồng chí này cả. Đúng rồi. Và tự nhiên sau hôm đấy để ăn lạc được luôn. Và tất cả những cái ngày sau là kiểu có thể ăn lạc. Đó. Có nghĩa là ai mà bị dị ứng gì làm với gia đình Cam Cam là sẽ hết dị ứng. Đúng là lấy độc trị độc. Đúng. Cho nên Linh bảo em bị dị ứng với tiền. cho nên là từ ngày hôm đấy là kiểu khi mà đã bị dị ứng gì thì phải ăn nhiều hơn thì lúc đấy nó sẽ hết dị ứng. Đâu đang quay vlog một tuần ăn gì đấy chứ. Ngon không bé? Ngon hả? Nàng nhỏ xong từ 11:30 sáng nhưng mà nàng nhỏ thích ở lại với bố mẹ. Bây giờ 3 giờ chiều nàng nhỏ đói quá để gọi gà rán. Đã nhờ. Ngày chủ nhật này, Cam thích chủ nhật như thế này không? Con có thích một ngày chủ nhật như thế này không ấy? Hả? Kiểu hôm nay bọn mình quay phở với mọi người, quay phở ăn lên cung đình. Xong rồi có bò này, có bò xào, bọn mình làm tái lăn. Với cả có cái phần súp vang hôm qua ấy mọi người. Đó, thêm nước vào là chúng ta thêm gói phở ăn liền vào như bọn mình có chia sẻ ngày hôm qua luôn. Thì siêu ngon. Đấy, siêu ngon, rất nhiều thịt. Sơi. Bát phở sườn bò sốt vang. Sốt vang tôi chưa thấy phở. Sốt vang thì cũng không nhiều, hôm qua mình nấu cái sườn nó cũng không còn nhiều. Đấy, phở ở dưới mà mẹ. Ăn chanh thì mở tủ lạnh lấy chanh nhé, cắt thêm chanh nhé. Hôm nay bọn mình đi quay về xong rồi bọn mình lại quay tiếp ở nhà nữa, cho nên là Cam lên ông bà ăn cơm. Tại vì bây giờ cũng đã gần 4 giờ, bây giờ là 7:30 tối rồi. Cam ăn cơm xong Cam còn học bài, mai đã là thứ 2 rồi, đấy là kết thúc vlog một tuần ăn gì rồi đấy bố? Kết thúc một tuần rồi đó. Hết một tuần rồi á? Kết thúc một tuần rồi. Nhanh nhở? Đây sẽ là bữa cuối cùng trong vlog này. Tuần này mình ăn cũng đa dạng mà, mình có và đi ăn ngoài, có đi ăn nhà. Thực ra là lúc đầu thì mình nghĩ là tuần này mình sẽ ăn nhà nhiều hơn. Nhưng mà
dòng đời xô đẩy công việc nhé, các Hải thứ cũng nhiều. đi ăn ngoài cũng nhiều mọi người. Đây mấy anh em hôm nay cũng vừa đi chụp xong rồi tối về ăn như thế này. Phở sốt vang rất là ngon. Ăn thử phở sốt vang anh nấu đi, xem có đủ điều kiện để mở tiệm chưa. Nếu mà nhạt thì bọn em cho thêm muối nhé, thì nếu không anh cho thêm nước nên chưa cho muối. Có nghĩa là ra nếu mà sốt vang của Hà Nội ấy, là không có khoai với cả cà rốt đâu. Nhưng mà tại vì anh rất là thích ăn khoai với cả cà rốt, nên anh cho thêm vào cái sốt vang. Thời gian cách nấu thì về cơ bản gia vị ướp nó gần giống nhau thôi, nhưng mà cái cách nêm nếm gia vị nó trong này nó sẽ ngọt hơn ở ngoài Bắc. Nhưng mà hôm qua em dùng sườn bò, xong rồi tí nữa ấy, khi bọn em chờ bớt nguội ấy, bọn em ăn cái phần thịt bên ngoài xong rồi em hút cái tủy ở bên trong, rất ngon luôn. Nhưng mà chờ nguội nhé, không hút phát là sốt lưỡi là bỏng. Bọn mình có ở đây là cơm rang trứng này, nhưng mà cơm rang này thì mình sẽ rang với cả tôm khô, dưa chua và tóp mỡ, rất là đơn giản như vậy thôi. Siêu ngon luôn đấy mọi người. Thêm ít nước mắm vào thì ôi trời ơi luôn. Hôm nay thì mình muốn thử ăn cái gói mì này mọi người ạ. Cái này nó là cái hãng này thì là mì cay rồi, nhưng mà mình đang không biết là cái này nó có cay không, tại vì ở đây thì nó chỉ đang ghi là mì carbonara thôi. Đấy là sốt carbonara. Sẽ cho một ít nước lên nữa. Cay lắm đấy. Bọn mình định kết video vào buổi tối hôm qua, tại vì tối qua cũng cả tròn 1 tuần rồi. Xong rồi hôm qua lúc ấy bọn mình ăn xong hơn 1 tuần chứ. Đúng rồi, hôm qua bọn mình ăn xong bọn mình mệt quá. Xong rồi bọn mình bảo là thôi để hôm nay thứ hai kiểu bọn mình rảnh rang hơn, xinh đẹp nữa thứ, rồi bọn mình quay kết xong rồi. Đến ngày hôm nay bọn mình còn thảm hơn ngày hôm qua. Đấy, hôm nay thì việc sửa nhà nhé, các thứ như này thì vẫn còn đang dang dở. Đó, và ngày mai thì tiếp tục sửa này, xong rồi chiều bọn mình cũng phải giải quyết rất là nhiều công việc khác nữa. Nên tối nay thì trong tủ lạnh này có những cái gì thì bọn mình dồn lại để bọn mình ăn thôi. Chưa gì tôi đã thấy mùi ớt nó sộc lên. Trông ngon đấy. Cay nhưng mà hương vị ngon nhỉ? Hương vị ngon thế. Nhưng mà cảm giác cái cay của cái này nó dễ chịu hơn là cái cay nhiều nước. Tại vì là nó có cái thêm kem rồi ấy. Nhưng cũng cay. Cay. Thử một cái cơm rang ấy mọi người. Anh rang là tóc mỡ. Sáng tập hộp bơ. Còn cơm tóc mỡ. Xin mời mọi người. Cơm rang. Cơm rang tôm. Cơm nguội từ bọn mình tận dụng cơm nguội từ hôm thứ Bảy mọi người, hôm mà mình thắp hương ấy, bọn mình cho vào ngăn mát của tủ lạnh, xong rồi nó khô, nó cứng lại, mình đập trứng vào mình trộn lên và mình rang cơm. Thì mình không biết là mọi người hay ăn cơm tối mấy giờ, nhưng mà từ hồi mà Cam đi học cấp 1 đấy thì bọn mình ăn cơm tối rất là sớm. Thường là Cam đi học về là 4 giờ chiều Cam đã về rồi, xong rồi đang nghỉ ngơi đến tầm 5 giờ, Cam tắm rửa xong xuôi là tầm 5 rưỡi 6 giờ kém là nhà mình bắt đầu dục dịch ăn cơm rồi. Nói chung là cứ khoảng tầm 6 giờ 15 nhà mình sẽ bắt đầu ăn cơm, và cứ tầm khoảng độ 6 rưỡi là mình bắt đầu ăn gần xong rồi, và mình dọn dẹp đến tầm 7 giờ là xong. Đấy là Cam nghỉ ngơi thêm một chút nữa là Cam vào học. Đó, đấy là routine của một gia đình có con đi học cấp 1. Còn tất nhiên là mình nghĩ nếu như mà ai mà đi làm công sở rất là thứ gì chắc sẽ phải về muộn hơn, nấu cơm ăn cơm muộn hơn. Nhưng mà ý là với bọn mình ý, khi bọn mình quen cái thời gian biểu mà ăn cơm lúc 6 rưỡi là phải xong rồi, thì cũng hôm nào mà 7 giờ bọn mình bắt đầu ăn cơm là bọn mình thấy muộn lắm luôn rồi ấy. Mọi người kiểu cảm giác như là ăn đêm đến nơi đấy. Tại vì vấn đề là mình ăn cơm xong, mình không phải là chỉ nghỉ ngơi, hay là mình thư giãn, mình còn dọn dẹp, mình còn làm việc. Bọn mình còn vào tiếp tục dựng video, xong rồi sửa ảnh, xong rồi vẫn còn phải check mail nữa, thứ nhiều cái mail nữa, làm việc với mọi người nữa. Cho nên là mình luôn luôn là kiểu như muốn có rất nhiều thời gian tối nhất có thể sau cái bữa cơm. Đó, thì mình hy vọng rằng là trong một tuần vừa qua thì vợ chồng mình cũng ăn khá món, và có khá gọi là những địa điểm ngon, ví dụ như là những cái quán đồ hấp này để giới thiệu với mọi người.
Và mình biết rằng là cái series mà một tuần ăn gì của bọn mình thì mọi người rất là thích. Ban đầu ấy thì mình chỉ định là làm một tuần ăn cơm nhà thôi mọi người ạ. Nhưng mà xong rồi cuối cùng là trong tuần này thì bọn mình cũng bận nhiều, xong rồi cũng tranh thủ làm việc này việc kia, cho nên là có những bữa thì bọn mình ăn ngoài và có những bữa thì bọn mình cũng gọi cả đồ ăn về nữa. Và mình hy vọng rằng là sau video này thì mọi người cũng có một vài những cái gợi ý, những cái món ăn ngon. Và nếu mà hôm nào không biết ăn gì thì mọi người có thể bật vlog của gia đình Cam lên để mọi người có thể cơm cho đỡ chán. để mọi người có thể tham khảo những cái món và bọn mình chia sẻ nha. Còn phần mà sửa nhà thì chắc là bọn mình sẽ cần 1-2 hôm nữa là bọn mình sẽ hoàn thiện xong. Đợt này thì mình cũng bọn mình cũng sửa lặt vặt ở trong nhà một chút thôi, kiểu như là phòng làm việc của bố Kiên, phòng làm việc của mình, phòng ngủ một chút, phòng khách một chút, Bếp một chút, ban công một chút, nói chung mỗi một khu vực chỉ một chút thôi, nhưng mà mình nghĩ là cũng sẽ cập nhật một cái giao diện cũng tương đối là khác so với trước đó. Thì có thể trong vlog tới thì bọn mình sẽ cũng chia sẻ với cả mọi người. Ok, thì chắc là bọn mình sẽ kết cái vlog này ở đây. Hẹn gặp lại mọi người trong những cái vlog lần sau của gia đình Cam nhé. Cảm ơn mọi người đã xem và theo dõi mình đến đây là vlog này. Và nếu như mà mọi người đã xem đến đây thì mọi người hãy comment cho mình một món ăn mà mọi người thích nhất trong từ đầu vlog đến bây giờ, và một cái biểu tượng gì đấy liên quan đến ăn uống đi. Ok, Cảm ơn mọi bye người rất nhiều. Bye Hẹn gặp lại bye. mọi người trong những clip lần sau. Bye bye, hẹn gặp lại nha.